Mắt thì cô vẽ khá giống, chỉ là lông mày của Trần Thuốc Bảo không ngắn như vậy. Được, ta sẽ vẽ lại. Mời A Hồ xem. Sư phụ, không ổn rồi, không ổn rồi. Lão Phí xảy ra chuyện rồi. Chính là như vậy, hai hồn ma bắt ông chủ Phí đi mất ngay trước mặt bọn ta. Đưa Tham Quân, ngài mau cứu ông ấy đi. Đúng đó, đưa Tham Quân mau cứu ông ấy đi. Nữ tử mặc y phục đỏ đeo mặt nạ trắng, nam tử mặc y phục đen che mặt, đúng không? Đúng, chính là như vậy, đúng vậy. Hẳn là hai sát thủ đã tập kết Nghĩa Quân và anh Đào hôm ở rừng Thăng Tiên, phường Tu Chân. Những gì bọn họ trông thấy gần khớp với lời anh Đào kể lại. Hỷ Quân, vừa để lại bức tranh. Tiết Hoàng, Lão Giả, Lão La, Lão Lưu dẫn toàn bộ nhân lực có thể dùng của Phụ Ôn Châu tìm tung tích Lão Phí khắp thành. Đó. Lôi Lăng Phong, kêu sư công sẽ không sao chứ? Ta thực sự muốn biết ban đêm con chim quỷ này sẽ làm gì. Ăn chị để sống. Còn nữa, hai tên thích khách kia, ta cảm thấy hôm đó không phải chúng bám theo bọn ta đến đây, mà là bọn ta tình cờ gặp nhau ở đây. Ý Quỳnh là lúc này chúng vẫn còn ở trong rừng. Rừng Thăng Tiên. Lão Sau Trụ còn nhận ra bọn ta không? Ông ta sẽ không nhớ đâu. Khi đó chúng ta còn quá trẻ. Hai vị đùa như vậy, lão hủ thật sự không nhận ra nổi. Nếu đã là bạn cũ, hay là thả ta xuống trước đi. Nếu chúng ta có hiểu lầm gì, có thể nghe lão hủ giải thích. Nếu muốn tiền, lão hủ có thể dâng hết. Còn muốn sống à? Đây là rừng Thăng Tiên. Giờ chân ông hướng lên trời xanh, đầu chút xuống dưới đất. Ông sẽ không quên kiểu trừng phạt nội gián này chứ. Rừng Thăng Tiên. Nội gián. Phí Anh Tuấn, ông giúp quan phủ gài bẫy hai ân sư của ta. Đêm nay chính là ngày chết của ông. Ta nhớ ra rồi. Hai người là hai đồ đệ của lão tặc Mặc Ảnh, Chu Đen và Trấm Đỏ. Nhờ ơn ông, và từ đó bọn ta không còn liên lạc được với tổ chức. Vậy nên tên gọi cũng bị bỏ rồi. Vậy kẻ hôm đó ám sát Tô Vô Danh cũng là hai người. vốn định giết tên họ Tô, báo thù cho ân sư. Không ngờ nữ tử bên cạnh hắn lợi hại như vậy. Bọn ta sẽ không liều mạng giết cô ta đâu. Hôm nay giết ông báo thù cho sư phụ xong, phu thê bọn ta sẽ rời khỏi Trường An. Từ nay trên giang hồ sẽ không còn thích khách Chu Đen và Trấm Đỏ nữa, chỉ còn đôi phu thê trộm cắp tiêu dao tự tại. Chờ đến khi máu của ông sắp chảy cạn, chim quỷ sẽ tiễn ông thăng tiên. Sáng mai thức dậy, đến xương cũng chẳng còn. Để tình năm xưa ta từng chữa trị cho hai người, thả ta xuống đi, tha cho ta một mạng đi. Lão Phi ta vẫn còn muốn sống.
Trăng sao xoay dần, lại qua 3 ngày. Đại hội trúc bầu tâm sự lại đến như hẹn. Sự đời rối ren, nhưng vẫn có phép tắc nhất định. Nỗi khổ nhân sinh ắt có cách hóa giải ưu phiền. Nay thần linh lại giáng lâm, ẩn trong thân xác chủ tôn, xóa bỏ phiền muộn cho các vị, độ hóa chúng sinh. Thần giải ưu, vua của chúng ta. Đại hội giải ưu hôm nay vẫn như mọi lần, sẽ chọn ra người đau khổ nhất trong số những kẻ đến than thở. Người được chọn sẽ theo lệ cũ chém giết ma phiền não của tháng này. Sứ giả thắp đèn đâu? Xong lễ, kính mời chủ tôn. Dưới ánh sáng rực rỡ, thổ lộ lòng. Nay người có mặt, trong ngoài thành tâm, nói ra tâm sự, chấm dứt đêm dài. Chủ tôn. Ta là kế công của đại đường. Đừng đi. Ta là kế công của đại đường. Lão Phí, Lư Lăng Phong, cứu Lão Phí. Trường An bao la, dưới chân thiên tử, kẻ gian tặc to gan ở đâu ra? Xưng tên chịu chết đi. Phu thê ta đã không còn tên họ, đang trừng phạt nội gián, không liên quan đến người ngoài. Xin hãy thông cảm cho. Giết người hại mạng mà nói nghe chính đáng thế à? Nào có lý đó. Ta biết người võ nghệ cao cường, phù thề bọn ta vốn không muốn liều mạng. Tiếc rằng nghi thức trừng phạt đã bắt đầu, không thể dừng lại được. Tạc Ba,
mời tất cả lật tấm thẻ cổ trước mặt mỗi người. Người lật được thẻ cổ có mã số từ 1 đến 5 là người may mắn tối nay. Mời lần lượt lên đài bày tỏ. Cảm tạ Chủ Tôn toàn năng đã cho ta cơ hội trút bầu tâm sự. Tết Thượng Nguyên năm ấy, ta đã lén cắt một mảnh giấy liệm quý giá làm khăn quấn đầu cho hắn. Đòn roi của cha đuổi theo ta đến tận bờ Cúc Giang. Ta nói chỉ cần không đánh chết ta thì ta sẽ làm đương tử của chàng ấy. Thuở mới cưới, lúc ta giận sạp bán bánh hù ở chợ Đung, mặt trời chỉ vừa chiếu đến, người gác phường Vĩnh Sùng gom góp từng đồng tiền một. Chàng ấy nói muốn mua cho ta một cây trâm bạc. Ta chê đắt quá. Suốt 10 năm, dù là tuyết phủ trắng xóa hay là mưa như trút nước, lửa than ở sạp bánh hù cũng chưa bao giờ tắt. Cuối cùng bọn ta cũng mở được tiệm riêng. Nhưng chàng ấy đêm nào cũng say sưa ở phường Bình Khang, chẳng chịu về nhà. Ta nghĩ phu quân ở bên ngoài cực khổ, nếu có thể quên đi ưu phiền ở Ca Lâu thì có đáng gì. Nên để chàng ấy đi. 3 năm trước, chàng ấy nói lụa ở Lạc Dương giá tốt, bèn đem theo toàn bộ tiền tích cóp đi buôn tơ lụa. Chàng ấy còn nói xong đơn hàng lớn này thì ta sẽ không bao giờ phải đi bày sạp bán bánh hù nữa. Ta sợ chàng ấy thiếu vốn, nên đã thế chấp cả tiệm và nhà cũ cho tiệm cầm đồ, còn đưa cả ngọc bội mỡ dê mà mẹ để lại cho ta lúc lâm chung cho chàng ấy mang đi. Này, đã qua 900 ngày đêm, ngày nào ta cũng đứng ở cửa Xuân Minh trông về phía đông, đợi chàng ấy trở về. Đợi mãi lại chỉ đợi được một tờ hưu thư gửi từ Lạc Dương. Bi ai thay, bi ai. Từ khi cha mẹ qua đời, con cũng bị người ta bắt cóc. Ta trách nương tử không trông coi cẩn thận, nàng ấy lại trách ta không có tiền thuê quản gia. Thật sự không nén nổi cơn giận, liền tát nàng một cái. Và mà nàng ấy lại chạy theo tên đồ tể ở phố sâu. Sau này ta mới biết họ đã gian díu với nhau từ lâu rồi. Ta thành ra lẻ loi một mình. Nhưng ta biết không thể cứ suy sụp như vậy mãi. Vậy nên đã bán nhà tổ tiên để lại, cùng bằng hữu thuê một cửa tiệm, bắt đầu kinh doanh hương liệu. Mới đầu còn lời thật, nhưng chẳng bao lâu triều đình lại quyết định tăng thuế. Bằng hữu của ta không muốn nộp thuế, nên đã giở trò trên sổ sách. Kết quả bị phát hiện phải nộp bằng 3 lần tiền thuế. Thế nên toàn bộ tài sản đều đem đi nộp phạt hết, còn phải gánh một đống nợ nần. Người bằng hữu kia không chịu gánh nợ, nên đã dơ vét hết toàn bộ hương liệu ở trong tiệm rồi bỏ trốn. Ta cũng muốn trốn, nhưng lại bị tóm lại rồi đánh một trận tơi bời. Này chẳng những mất hết tất cả, mà thân xác cũng què quặt. May mà có cơ hội đến đây trút bầu tâm sự, để quên đi ưu phiền. Đa tạ Chủ Tôn toàn năng. Bi ai thay, bi ai. Người có thẻ cổ viết số 3, mời lên đài bày tỏ. Người có thẻ cổ các chữ tam, mời lên đài bày tỏ.
Mấy người cũng khổ thật ấy. Ta vốn tưởng rằng mình sinh ra trong giang hồ, mạng như cỏ rác, phải dắt đao đi cỏ dép, phi ngựa khắp non nước. Nhưng không ngờ rung rủi thế nào lại tìm được Ý Trung Nhân. Ý Trung Nhân của ta là bậc thông tuệ đương thời. Tuy rằng đối xử với ta không tính là quá ân cần, nhưng cũng tạm được. Nhưng ta vẫn có muộn phiền. Nỗi phiền muộn của ta là liệu người ấy có thể cho ta trốn về mà ta muốn không? Nếu có thể cho thì nhanh lên chút được không? Cứ kéo dài mãi thì ta sẽ già mất. Nói trắng ra, ta hy vọng ta và Ý Trung Nhân cùng nhau phá tan những ràng buộc nơi Trường An ảo mộng, cùng nhau thúc ngựa mà đi. Liệu có được chăng? Nếu được thì vào ngày nào, vào năm nào? Hết rồi. Ta vẫn cứ là chưa khổ bằng mọi người. Đa tạ chủ tôn. Ta đã đến nhiều lần, cuối cùng cũng có cơ hội được trút bầu tâm sự. Ta khác với mọi người, sẽ bắt đầu tâm sự của mình bằng một câu chuyện. Chuyện kể rằng ngày xưa có một nước tên là nước Đại Què. Trong nước đó có một người tên Tâm Ba, tự cho là mình tài tuấn, học hành khổ cực, 10 năm mới đậu tiến sĩ, được bổ nhiệm làm quan ở Què Kinh. Vùng đất Què Kinh chia làm phía Nam và phía Bắc. Tâm Ba giữ đất Nam làm chức phủ lệnh, mà dùng phủ Bắc sung túc, vốn đã giàu có sẵn, phủ Nam thì tiêu điều không chút nhựa sống. Tâm Ba tài chức mà ưu tư sớm túi, quyết chí giúp dùng phủ Nam hưng thịnh. Sau đó ngày ngày tận tụy, dốc cạn tâm quyết, việc gì cũng đích thân làm, hết lòng hết sức. Thế nhưng chỉ vì chẳng phồn vinh bằng phủ Bắc, thuế má cũng không bằng, quan trên càng chẳng nhìn thấy nỗi khổ tâm của hắn, chỉ mắng hắn vô dụng. Hắn coi bách tính như củ báu. Vậy mà có ai thật sự coi tên phủ lệnh này ra gì? 2 năm trôi qua, Tâm Ba kiệt quệ tinh thần sức lực, đêm chẳng ngủ được, thường mơ thấy mình chết khi tại chức, không một ai tới giếng. Khổ quá mà. Khổ thay. Khổ. Người có thể của các chữ ngũ mời lên đài bày tỏ. Bước vào cung thành sâu tự bể. Người đâu? Lôi tên tôi vô danh này xuống cho ta, đánh gậy đến chết. Xưa có một hoàng quan nhỏ vô danh. Người đời đều nói hoàng quan nham hiểm. Vì thân thể khiếm khuyết nên lòng dạ cũng trở nên hiểm ác. Nhưng hoàng quan trung thành, hiền đức trong thiên hạ cũng nhiều lắm. Thời Hán Hòa đế có Trịnh Chúng, phò tá Hòa đế diệt ngoại thích đầu thị, dẫn đến thịnh đế Đại Hán. Lại có người tên Thái Luân phát minh ra giấy để phúc cho đời sau. Tên hoàng quan nhỏ bé phía sau cây cột kia, tuy xuất thân từ nơi tầm thường, nhưng tâm tính ngay thẳng mà có chí lớn, muốn giúp minh quân gây dựng nên một thịnh thế, cũng để xoay chuyển cái nhìn bàn tán độc địa của người đời về hoàng quan. Nhưng muốn giúp đỡ thiên tử thì cần thiên tử anh minh quả cảm, quyết đoán dứt khoát, quả quyết khi cần. Kết quả thiên tử lại lo trước nghĩ sau, ngần ngại không chịu tiến lên, bỏ lỡ cơ hội tốt hết lần này đến lần khác, dẫn đến quyền kiểm soát rơi vào tay kẻ khác. Đến ngai vàng cũng ngập tràn nguy cơ. Tên hoàng quan kia tuy là trung thành và dũng cảm, có gan có trí, có mưu có lực, song lại chẳng có đức dụng võ, trái lại còn bị chèm pha, thậm chí bị bàn tán rằng lộng quyền.
Họa sát thân trình trập mọi lúc. Đại hội trúc bầu tâm sự đêm nay, 5 người thổ lộ tâm sự đều đã giải bày xong. Xin chủ tôn hãy quyết định người chiến thắng cuối cùng. Người buồn thương khổ não nhất đêm nay là cô nương bán bánh hồ. Như vậy, nghi thức trảm quỷ sẽ do cô nương bán bánh hồ thực hiện. Nghi thức trảm quỷ bắt đầu. Giết, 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 giết. Nỗi buồn thương và khổ não của cô hơn hẳn những người bày tỏ khác, cho nên chủ tôn đã ban cho cô vinh hạnh được chém ma phiền não. Bước lên phía trước, dùng kiếm chém đầu nó đi. Nó là ma phiền não, là quỷ dữ, phiền não của từng lớp danh sĩ. Chúng sinh Trường An đều do nó mà ra. Giết, giết đi. Giết, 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 chém chết quỷ dữ. Từ nay về sau sẽ không còn phiền não nữa. Giết, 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 giết. Giết. Giết, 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 giết. Chủ tôn. Lão Phí, cuối cùng ông cũng tỉnh rồi. Ông nhìn xem trong số thuốc này loại nào cứu được mạng ông. Hòa tan bằng rượu vàng rồi bôi lên vết thương của ta. Hỷ quân, đi mau. Được. Được. Lư Tham Quân, Lư Tham Quân, Lư Tham Quân. Thế nào rồi? Lúc bọn ta đuổi tới rừng Thăng Tiên, đâu còn ai ở đó nữa đâu. Thi thể cũng biến mất, bị chim quỷ ăn mổ. Trái lại còn có vài mẫu xương cốt còn sót lại. Còn cả mảnh dụng từ y phục đó da đen nữa, đáng sợ lắm. Cái gì đáng sợ cơ? Tuyệt đối không có gì đáng sợ hơn những gì bọn ta thấy đâu. Lư Tham Quân, điều động và tập hợp nhân lực đi đập tìm giải ưu đi. Cái gì? Anh Đào, đừng nói bậy. Nhưng chính bọn họ đã chém giết. Chẳng lẽ Quynh không nhìn ra? Đương nhiên ta nhìn ra.
Lư Thâm Quân, đêm nay ta và anh Đào ở. Sao lại có mùi thuốc nồng thế? Là lão Phí. Phí thúc đang cứu ai vậy? Không phải cứu người, là tự cứu mình. Tự cứu mình. Tịnh trưởng cho máu hồi lại không phải chuyện một sớm một chiều đâu. Tiết Hoàng, mang thêm chăn tới đắp cho ông ấy thấy ấm hơn, ngủ thêm một lúc. Vâng. Anh Đào, lát nữa rồi muội lại tới trong tiếp. Đi đi. Vất vả cho Hỷ Quân rồi, hay là nghỉ ngơi một lát đi. Không cần đâu, thêm nửa canh giờ nữa là có thể hoàn thành chân dung của Trần Thúc Bảo rồi. Ta đi vẽ đây. Tìm giải ưu gì chứ? Có mà chỗ trục lợi thì có. Sao lại lừa mất vàng miếng của huynh thế? Tô Vô Danh, huynh cũng có già đâu. Sao mà lẩm cẩm để cho người ta giở trò thế? Huynh tưởng Phụ Ung Châu có nhiều vàng miếng lắm à? Đây là lần đầu tiên ta động tới vàng miếng từ khi làm tổng giám mật thám đấy. Còn nữa, tiệm giải ưu này tuyệt đối không đơn giản, chỉ là chỗ trục lợi như đệ nói đâu. Bên trong quái quỷ lắm. Quái quỷ thế nào? Chị nói riêng về thân phận của những kẻ đến nơi này để giải tỏa muộn phiền. Có vài người vượt quá cả tưởng tượng. Phải rồi, tiệm này 3 ngày mở cửa một lần. Chỉ bằng lần sau để đi cùng ta nhé. Thế nào? Linh cảm của ta là 2 chữ giải ưu trên bức quyết thư cầu cứu kia là đang chỉ tìm giải ưu, chỉ là chưa viết xong thôi. Nếu đúng như Quynh nói, vậy tìm giải ưu kia quả thực có khả năng làm hại tính mạng con người. Nhưng nhà môn vào phường Tu Chân điều tra vụ án, người báo án lại chỉ là một A Lại đã mất tích. Ở đây, cô... Các người lại muốn làm gì? Giết người cướp của phải không? Ta nói cho các người biết, ta gọi người, ta báo quan đấy. Chẳng lẽ người không biết Quynh ấy chính là quan à? Thế quan cũng không được xông vào nhà riêng của dân giết người chứ. Lừa vàng miếng của bọn ta thì có lý lắm à. Ta lừa các người bao giờ? Là các người tự nguyện bỏ tiền ra mua hội viên vàng mà. Một miếng vàng được 2 suất. Ta còn bị thiệt đó. Ta hỏi người, lúc đó người đã nói thế nào? Ta nói thế nào ấy nhỉ? Suất của thành viên vàng có ít lắm. Vốn dĩ phải đến 100 lần mới có cơ hội đạt được. Nhưng ta có chút quen biết, cho nên có thể dùng mấy thứ ngoài thân như tiền bạc giúp người muốn thổ lộ với mọi người trút hết u uất ở trong lòng, trở thành thành viên hạng vàng. Ta nói có sai đâu. Ta đâu có nói các người trở thành hội viên vàng là chắc chắn sẽ có cơ hội giải bày. Ngụy biện. Ta cắt lưỡi người đấy, có tin không? Nào, lại đây. Cắt đi. Cô cắt đi. Cô cắt lưỡi ta sẽ viết quyết thư. Ta đến chỗ thiên tử cáo trạng các người. Ngươi từng viết quyết thư? Cũng chưa từng. Thế phải đâu đến mức nào chứ? Anh Đào à, ta nhớ ra rồi. Quả thật cậu ta không đảm bảo là mỗi người đều có cơ hội giải bày. Gì cơ? Tôi Vô Danh huynh. Đó chứ ngài cũng hiểu lẽ phải đấy. Quân tử yêu của cải, nhưng phải có cái lý. Người đã lừa ta 2 lần, nhưng ta tâm phục khẩu phục. Ngài càng ngày càng hiểu lý lẽ đó. Ta cũng muốn kết bạn với ngài rồi đó. Ta đến là để kết bạn với ngươi mà. Đêm qua ta không có cơ hội giải bày, về nhà rồi trằn trọc suốt đêm, cho nên ta muốn đi thêm một lần nữa. Được chứ?
Hội chiên chàng sẽ có tư cách này trọn đời mà. Ta muốn dẫn thêm nhiều người đi, đều phải là hội chiên chàng à? Vậy một suất 1 miếng vàng, người thế này cũng không hay lắm đâu nhỉ? Quan trên à, bạn bè là bạn bè, buôn bán vẫn phải làm chứ. Nhưng Jacinta là người coi trọng nghĩa khí nhất. Vậy thế này đi, 2 suất 1 miếng vàng, thế nào? Là do ngươi ép ta đấy nhé. Anh Đào à, giao cho muội người này nhé. Chờ sau khi trời tối, cứ dứt thi thể vào rừng Thăng Tiên là được. Thì khoan đã, coi như các người tàn nhẫn, nghe các người cả đấy. Đã được chưa? Hôm nay có chuyện vui gì sao? Hầu hạ bên cạnh bệ hạ thì ngày nào cũng là chuyện vui. Không đúng. Gần đây ngươi luôn cau mày ủ rũ, hôm nay lại tươi cười rạng rỡ. Chắc hẳn là có chuyện vui. Nói ra xem, để trẫm cũng được vui theo. Thực sự không có gì đặc biệt, chỉ là hôm qua thuộc hạ đã đến một nơi gọi là tiệm giải ưu. Ở đó có thể thổ lộ phiền não, ưu phiền tan biến ngay. Có nơi như vậy sao? Đúng vậy, có thể nói làm sao giải ưu sầu, chỉ có tiệm giải ưu. Có thể đưa trẫm đi được không? Bệ hạ, tiệm đấy nằm ở phường Tu Chân hẻo lánh, bệ hạ không thể đi. Sao lại không thể đi? Trong lòng trẫm cũng có điều u uất, không nói ra thì khó chịu. Những chuyện này thuộc hạ đều nhìn thấy, cũng lấy làm sót. Nhưng mà những chỗ như tiệm giải ưu chỉ hợp cho những người như bọn thuộc hạ đến tiêu khiển. Sự an nguy của bệ hạ là gốc rễ của đại đường, không thể để xảy ra sơ suất. Hơn nữa còn phải khớp ám hiệu, phải đeo mặt nạ. Đây nghe cũng thú vị đấy. Đeo mặt nạ rồi thì chẳng ai nhận ra trẫm là ai. Không nhận ra được, kẻ muốn hại trẫm cũng không nhận ra. Vậy chẳng có vấn đề an toàn gì nữa. Trường an của đại đường vẫn rất thái bình. Đều tại tiểu nhân ăn nói bừa bãi, đáng đánh, đáng đánh, đáng đánh. Trông quen quen, nhưng nhất thời không nhớ ra. Đó chẳng phải là phu quân của Thụy Thu, Trần Kim hay sao? Bảo sao thấy quen thế? Đúng là Trần Kim. Ai vẽ vậy? Sao lại vẽ giống thế? Thụy Thu chính là nữ pháp sư cầu mưa. Đúng, chính là pháp sư cầu mưa. Nhà cô ấy ở đâu? Ở phía kia. Có ai không? Tư pháp thăm quân Ung Châu tra án. Lư tham quân. Tân quyện lệnh. Muốn tra án sao? Vậy ngươi chờ một chút. Chuyện ta đang bàn với Thụy Thu cũng không phải chuyện nhỏ đâu, thậm chí còn lớn hơn cả vụ án các ngươi đang điều tra. Thụy Thu à, tóm gọn một câu, ta mong cô chọn từ trong phường và cô nương mang dáng thanh tú linh động. Số lượng có thể là 5 người, 7 người hoặc 9 người, luyện tập các vũ đạo đồng bộ, rồi đến các phường trong Trường An biểu diễn. Có thể đặt tên là Đoàn nữ pháp sư cầu mưa phường Tu Chân. Như thế mới thu hút nhiều người hơn, đặc biệt là quan lại phú quý ở huyện Trạng Điền, để bọn họ đến đây mua nhà, đến đây tu tiên, đến đây ăn uống. Khi ấy phường Tu Chân heo hút này chẳng phải sẽ náo nhiệt phồn qua sao? Còn tiền công của các cô đều do huyện Trường An chi. Đương nhiên lúc biểu diễn không được đeo mặt nạ. Điều này rất quan trọng. Quyền lệnh, chuyện này không được. Sao lại không được? 4 quyền lệnh đã cân nhắc thấu đáo. Ta có thể nâng đỡ cô thành nữ tử nổi tiếng nhất Trường An, nhưng ta không muốn trở thành nữ tử như thế. À thì Thụy Thu, hay là cô suy nghĩ thêm đi. Lý phường trưởng, năm ấy đại hạn, Trường An chỉ rơi được mấy trận mưa hiếm hoi. Riêng phường Tu Chân thì một giọt mưa cũng không có. Đúng lúc ấy phụ thân ta mới mất. Hàng xóm xung quanh đều trách ta nhà pháp sư cầu mưa không có nam đinh, nên mới bất đắc dĩ đeo mặt nạ lên đài cầu mưa. Đúng thế, đúng thế. Đêm đó Trường An đã đổ mưa lớn, mà phường Tu Chân lại mưa nhiều nhất. Nếu không thì Trường An cũng chẳng có một nữ pháp sư cầu mưa. Lần trước quyền định bắt ta bỏ mặt nạ, ta đã bỏ xuống. Giờ bảo ta đưa mấy cô nương đi khắp nơi múa hát, thật sự làm khó ta rồi.
Phu quân đang chuẩn bị khoa cử. Thụy Thu còn phải nấu cơm cho chàng. Phu quân của cô tên là Trần Khiêm mà. Đúng thế. Vậy cô lại đây xem thử bức họa này. Có phải người này không? Là ai vẽ vậy? Giống quá. Hắn đang ở đâu? Bây giờ đang ở đâu? Chàng ấy đang ngủ trong nhà. Ngủ? Quyền lệnh đến nhà cô, phu quân cô lại ngủ sao? Không phải phép thì phải. Chàng ấy thức cả đêm để đọc sách nên quá mệt mỏi. Quyền lệnh chưa đến, ta định gọi chàng ấy dậy, nhưng quyền lệnh bảo không cần. Đúng thế, ta đến tìm Thụy Thu bàn việc. Phu quân cô ấy ngủ trong nhà, ta cũng chẳng để tâm. Phong thái danh sử vốn nên như vậy mà. Nên như vậy, nên như vậy. Quyền lệnh đúng là trọng thực tế, không câu nệ tiểu tiết. Tô Mỗ bội phục. Thụy Thu, ta hỏi cô lần nữa, phu quân cô ngoài chuẩn bị khoa cử còn làm công việc gì khác không? Từng làm chân chạy việc, nhưng ta thấy vất vả quá nên khuyên chàng nghỉ rồi. Hắn thật sự đang ngủ trong nhà. Nếu không phải thì sao? Pháp sư cầu mưa, cô đã nghĩ ra cách giải thích chưa? Quyền lệnh đang ở trong nhà ta, ta nào dám nói chối. Nếu ngài muốn gặp phu quân ta đến vậy thì chờ một lát, ta đi gọi chàng vậy. Trần Thúc bảo, chẳng phải lúc người đến phường Tuyên Dương chào độ đã quen một tiểu thư nhà giàu, muốn theo cô ấy hưởng vinh quang phú quý sao? Ở trước mặt nương tử ta, người nói những lời ấy là có ý gì chứ? Ta, chẳng phải người từng nói nương tử người cấm miệng. Ta thừa nhận trước kia ta và Thụy Thu có mâu thuẫn, ta giận dỗi, cũng từng nói vài lời không nên nói với người ngoài. Nhưng giờ phu thê bọn ta đã hòa thuận trở lại, vì sao ngươi lại gây chia rẽ? Với lại ta đâu phải tên Trần Thúc Bảo, đó chỉ là tên giả của ta. Dẫu sao người có học thức mà đi làm chạy việc cũng không dễ dàng gì. Tôi vô danh. Người có nhận ra chiếc áo này không? Chiếc áo này à? Hôm đó phu quân về nhà, trên người bỗng có thêm chiếc áo này. Ta rất tò mò. Bộ đồ này từ đâu ra vậy? Mua ở hiệu đồ cũ đấy. Bao nhiêu tiền? Mấy chục đồng. Tiền chạy việc 3 ngày mà thôi. Phu quân nói đùa rồi. Chỉ riêng cúc thắt đá ngọc lam ở cổ áo đã đáng giá vài trăm đồng rồi. Đắt vậy sao? Ta đoán lúc chàng giao đồ cho tiệm giao hàng đã trộm được. Phải. Đừng tưởng, ta khiến nàng mất mặt rồi. Ta hổ thẹn không biết trốn nơi đâu. Hôm đó hai người bọn ta cãi nhau to. Sau đó ta mang cái áo này treo ở rừng Thăng Tiên, chủ yếu vì ta sợ họ đới kia báo quan, kéo người tới bắt quả tang tại nhà. Nhưng 2 hôm sau lại nghĩ, dù sao phu quân cũng từng mặc áo này, treo ở đó khác gì nguyên rủa chàng. Ta liền chạy về rừng Thăng Tiên lấy nó về. Chỉ là lúc hoảng loạn, cúc thắt đá ngọc lam đắt giá nhất bị ta giật rơi mất. Tìm thế nào cũng không thấy, chỉ đành bỏ đi. Sau đó không phải chứ, pháp sư cầu mưa của phường Tu Chân. Để được nhìn thấy dung mạo thật của cô, ta đã cố ý đợi cô xuống đài gỡ mặt nạ ra, nên ta nhận ra cô. Ngài là trưởng quầy của hiệu đồ cũ Hồng cô nương. Hôm nay ta đến phường để thu mua đồ cũ. Chiếc áo bào này cô có bán không? Phu quân vốn muốn đem trả lại chiếc áo này, là ta tự tiện đem bán như đồ cũ. Nếu phải đánh roi, ta xin chịu thay phu quân. Nếu phải phạt tiền, bọn ta chấp nhận nộp phạt. Lưu Tam Quân, tên trưởng quầy họ Đới kia đã khai nhận mưu hại cháu ngoại của hắn chưa? Khai rồi. Vậy chiếc áo này vốn là tang vật, người chết còn từng mặc, cũng chẳng đáng bao nhiêu tiền. Về phần ngươi, đã là người có học lại làm ra chuyện như thế này, thật không ra thể thống gì. Bổn quyền lệnh chính thức răn dạy ngươi tại đây. Dân.
Trần Kim biết lỗi rồi. Lưu Tham Quân, ta thấy chuyện này nên bỏ qua đi. Dù sao cũng chẳng phải lỗi gì lớn. Thụy Thu à, chuyện khi nãy ta nói với cô suy nghĩ kỹ lại nhé. Đến lúc đó ta sẽ mời người từ phường Bình Khang và Ba Tư Quán đến. Họ sẽ trang điểm cho cô xinh đẹp nhất Trường An. Tên Trần Kim này xét về diện mạo thì khớp với Trần Thúc Bảo, mà A Hồ tả. Nhưng ta cứ thấy có gì đó sai sai. Quỳnh xem hắn không có chút thái độ lương lẹo nào, hoàn toàn không giống kẻ đã chạy việc nửa năm. Trần Kim, điều nhảy cầu mưa của Thụy Thu rất quan trọng đối với phường Tu Chân, thậm chí là cả huyện Trường An. Người phải khuyên cô ấy chấp nhận đề nghị của bổn quan. Ngày thường cậu phải yêu nương tử nhiều hơn, không được để cô ấy nấu cơm cho người, lại càng không được để cô ấy bị thương nữa. Ngươi nhìn trán cô ấy đi. Ta hiểu rồi ạ, ta ghi nhớ hết rồi. Xin Quyện lệnh yên tâm. Lưu Tham Quân, để ta bắt Trần Kim và Thụy Thu về thẩm tra thêm. Hồ đồ, không thấy Tân Quyện lệnh ở đây sao? Dù Tân Quyện lệnh không ở đây cũng không thể bắt người bừa bãi. Dân. Tướng tứ hoài, đoàn tụ khó. Nghe tin chàng phùng chiếu trấn Cao Lan, Thành Long xa thẩm cửa nhạn lạnh ngàn, sầu dày héo hon hình bóng, áo đai gầy guộc mà rộng chừng. Trần Kim, hai câu cuối là gì nhỉ? Tiểu nhân chưa từng đọc qua bài thơ này. Được rồi. Thơ phạm tục như thế, Lữ Thị Phạm Chương lại đọc ra được. Đúng thật là. Ta vẫn còn nhớ hai câu sau đấy. Nhớ chàng nay biệt dạng, ai ôm lưng ngóng trông. Tục thì tục, nhưng cũng dễ thuộc lắm. Trần Kim, quê quán ngươi ở đâu? Tổ tịch ở Quyền Hứa, Vĩnh Xuyên, sinh tại Lam Điền, Ung Châu. Quyền lệnh, hay mọi người nói chuyện trước, bọn ta không quấy rầy nữa. Cáo từ. A Hồ, quan trên, hôm qua ngươi nói tên Trần Thúc Bảo đó thích nhất là xem Từ Lăng thi tập. Ngươi không nhớ nhầm đấy chứ? Không nhầm đâu. Không tin ngài đi hỏi ông chủ bọn ta đi. Ta nhớ rõ là Từ Lăng, Thiên Nhân Năm Triều mà. Ngươi có nhìn rõ kẻ vừa rồi là Trần Thúc Bảo không? Phải đó. Chắc là vậy. Trước mặt nương tử mình thì hắn giờ ra dáng người đàng hoàng, chứ ngày thường lúc lăn lộn với bọn ta đâu có đứng đắn vậy. Được rồi, vất vả cho ngươi. Đây, phát quà chân chung là mất một đêm của ngươi. Đây là tiền công Lưu Tham Quân bù cho ngươi đó. Đa tạ quan trên. Lưu Tham Quân, có phải khi nãy ta không nên xen vào không? Xen rất hay. Tiết Hoàng, mang bức họa này đến Lam Điền điều tra về Trần Kim. Dân. Thường đọc Từ Lăng thi tập mà lại không biết thơ của Từ Lăng, thật là đáng ngờ. Lưu Tham Quân bây giờ để điều tra manh mối, càng lúc càng thuần thục rồi. Đó là nhờ Hỷ Quân nhắc ta. Người giỏi hội họa có thể nắm được hình và thần của người được vẽ trong thời gian ngắn nhất. Người này hình giống mà thần không giống, đúng không? Ta chỉ cảm giác vậy thôi. Quá ra là có nghĩ muội âm thầm giúp đỡ à? A Nhân, trẫm thân là thiên tử, nhiều lúc lại không được tự do. Trong hoàng cung này, người trẫm thật sự tin tưởng chẳng có mấy ai. Bệ hạ có chuyện gì sao? Xin cứ dặn dò A Nhân. Đang đúng là thông minh. Trẫm nghe nói phường Tu Chân có một chỗ rất hay, tên là Tiệm Giải U. Trẫm muốn đi, nhưng lại không muốn để quá nhiều người biết. Dù sao mang theo nhiều thị vệ quá, thì chữ hay trong chỗ hay
cũng mất đi rồi. Nhưng tiệm giải ưu có an toàn hay không, trẫm cũng chưa biết. Ta hiểu rồi. A Nhân sẽ đi dò đường trước cho bệ hạ. Bột xích tiễn hôm nay thơm ngọt hơn mọi ngày.